Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ khám phá tiến hóa, quá trình đã tạo nên sự đa dạng của sự sống trên trái đất. Tiến hóa là sự thay đổi và phát triển của sinh vật qua nhiều thế hệ, từ vi sinh vật nhỏ bé đến động vật khổng lồ. Hiểu về tiến hóa giúp chúng ta kết nối với mọi sinh vật sống và bảo vệ thế giới tự nhiên. Đây là câu chuyện vĩ đại nhất từng được kể, câu chuyện về tất cả sự sống trên trái đất. Hãy bắt đầu cuộc phiêu lưu của chúng ta. Câu chuyện của chúng ta bắt đầu từ 3,8 tỷ năm trước, trong những đại dương cổ đại của trái đất. Những dạng sống đầu tiên là những sinh vật đơn bào, đơn giản. Những người tiên phong thực sự đã thay đổi hành tinh bằng cách tạo ra oxy. Trong hàng tỷ năm, những sinh vật siêu nhỏ này là sự sống duy nhất trên trái đất, sống sót qua những thay đổi khí hậu và địa chất đầy kịch tính. Theo thời gian, một số đã tiến hóa có nhân, trở thành sinh vật nhân chuẩn, một bước nhảy vọt lớn về độ phức tạp. Sự nâng cấp này cho phép các tế bào chuyên biệt hóa và làm việc cùng nhau, hình thành nên những sinh vật đa bào đầu tiên. Hãy tưởng tượng một nhóm người cùng nhau xây dựng một ngôi làng thay vì sống một mình. Sự hợp tác này là nền tảng cho tất cả sự sống phức tạp. Quá trình chuyển đổi từ tế bào đơn sang sự sống đa bào đã mất hàng trăm triệu năm. Cuối cùng, những loài động vật đơn giản như bợt biển và sữa xuất hiện, với cơ thể được tạo thành từ các mô và bộ phận khác nhau. Những loài động vật sơ khai này là những loài đầu tiên di chuyển, săn mồi và tương tác với môi trường theo những cách mới. Sân khấu đã được thiết lập cho một sự bùng nổ của các dạng sống mới, lấp đầy các đại dương với sự đa dạng. Thời kỳ vi sinh vật yên tĩnh đã kết thúc, nhường chỗ cho một thế giới đầy tiềm năng. Từ những khởi đầu khiêm tốn này, câu chuyện về sự sống sắp trở nên thú vị hơn rất nhiều. Chương tiếp theo sẽ chứng kiến các đại dương trở nên sống động với những sinh vật kỳ lạ và tuyệt vời. Sự sáng tạo của tiến hóa chỉ mới bắt đầu. Khoảng 541 triệu năm trước, sự bùng nổ kỳ Cambrian đã biến các đại dương thành một thế giới sống động của các loài động vật phức tạp. Sự sáng tạo của tự nhiên đã tạo ra một loạt các kiểu cơ thể mới đầy ấn tượng. Gần như tất cả các nhóm động vật chính đều xuất hiện trong thời gian này. Các biến tràn ngập bổ ba thủy, động vật chân đốt có giáp và những kẻ săn mới như Anomalocaris. Những sinh vật kỳ lạ như Hallucigenia, vỗi gai và xúc tù, lang thang dưới đáy biển. Mức oxy tăng và sự tiến hóa của việc săn mồi đã châm ngòi cho một cuộc chạy đua vũ trang tiến hóa, thúc đẩy sự đổi mới nhanh chóng. Các loài động vật phát triển vờ, gai và tốc độ để sống sót, trong khi những kẻ săn mồi trở nên hiệu quả hơn. Sự bùng nổ kỳ Cambrian đã đặt nền móng cho gần như tất cả sự sống động vật trên trái đất. Những loài động vật có xương sống đầu tiên, tổ tiên xa xôi của chúng ta, cũng xuất hiện, nhỏ bé và không ấn tượng nhưng đầy tiềm năng. Các đại dương giờ đây là nơi sinh sống của một hệ sinh thái sống động, gồm những sinh vật bơi lội, bò trườn và săn mồi. Câu chuyện về sự sống đang tăng tốc và bước nhảy vọt lớn tiếp theo sẽ đưa một số sinh vật ra khỏi nước. Cuộc phiêu lưu còn lâu mới kết thúc, tiến hóa sắp chinh phục những biên giới mới. Trong hàng triệu năm, sự sống chỉ phát triển trong nước, trong khi đất liền vẫn hoang vắng và trống rỗng. Những người tiên phong đầu tiên định cư trên đất liền là thực vật như rêu và dương xì, tạo ra đất và làm giàu khí quyển bằng oxy. Ngay sau đó, động vật chân đốt, tổ tiên của côn trùng và nhện, đã mạo hiểm lên đất liền, được bảo vệ bởi bộ xương ngoài cung cáp của chúng. Hãy tưởng tượng những con cuốn chiếu cổ đại và những sinh vật giống bồ cấp khám phá thế giới mới này. Bước đột phá thực sự đến với động vật có xương sống, đặc biệt là cá vây thủy với vây chắc chắn, được xương nâng đỡ. Tiktaalik, một hóa thạch nổi tiếng, cho thấy sự chuyển đổi từ cá sang động vật trên cạn, một phần cá, một phần lượng cư, có khả năng tự chống đỡ trong nước nông. Bước chuyển lên đất liền này là một cột mốc quan trọng, đòi hỏi phổi, bộ xương chắc khỏe hơn và những cách mới để sống sót bên ngoài nước. Những loài lượng cư đầu tiên là những loài động vật bốn chân trên cẩn, nhưng chúng vẫn cần nước để sinh sản. Bò sát sớm xuất hiện sau đó, tiến hóa ra không thấm nước và chúng có vợ, cuối cùng thoát khỏi sự phụ thuộc vào nước. Sự chinh phục đất liền đã mở ra vô số khả năng cho tiến hóa. Sự sống không còn bị giới hạn trong các đại dương, các hệ sinh thái và sinh vật mới sẽ sớm xuất hiện. Thời đại của động vật trên cạn đã bắt đầu, mãi mãi thay đổi hành tinh. Hành trình tiến hóa giờ đây đang diễn ra trên một sân khấu lớn hơn nhiều. Thế giới sẽ không bao giờ giống như trước. Cuộc phiêu lưu tiếp tục. Sau loài lượng cư, bò sát đã chiếm lĩnh, nhờ vào lớp da có vảy và trúng ổi giúp chúng phát triển mạnh trên đất liền. Điều này đã dẫn đến khi Mesozoic, thời đại của bò sát, bị thống trị bởi khủng long trong hơn 150 triệu năm. Khủng long có đủ hình dạng và kích cỡ, từ những gã khổng lồ hiền lành như Brachiosaurus đến những kẻ săn mồi hung dữ như Tyrannosaurus Rex. Thế giới là vương quốc của chúng, với bò sát thống trị đất liền, không khí và biển cả. Những loài bò sát bay gọi là thần lan bay lượn trên cao, trong khi những loài bò sát biển như Plesiosaurus săn mồi trong các đại dương. Trong thời gian này, những loài động vật có vú đầu tiên xuất hiện, những sinh vật nhỏ, sống về đêm, sống trong bóng tối.
Khủng long thích nghi với khí hậu thay đổi, tiến hóa các hành vi phức tạp và chăm sóc con non của chúng. Chúng không chậm chạp hay ngu ngốc mà năng động và thành công, thống trị trái đất trong một khoảng thời gian đáng kinh ngạc. Nhưng sự thống trị của chúng sẽ kết thúc trong thảm họa, mở ra cánh cửa cho sự sống mới trỗi dậy. Thời đại của khủng long sắp nhường chỗ cho một điều hoàn toàn khác. Tiến hóa đang chuẩn bị cho màn trình diễn lớn tiếp theo của nó. Thế giới đang đứng trước bờ vực của sự thay đổi kịch tính. Một kỷ nguyên mới đang đến. Khủng long chưa bao giờ thực sự biến mất. Nhìn ra ngoài, bạn có thể thấy một con đàn bầy. Các loài chim hiện đại là hậu duệ trực tiếp của khủng long chân thú như Velociraptor và T-Rex. Lông vũ ban đầu tiến hóa để cách nhiệt hoặc trưng bày, không phải để bay, như được chứng minh bởi các hóa thạch từ Trung Quốc. Theo thời gian, các sợi lông đơn giản trở thành lông vũ phức tạp, mở đường cho việc bay. Archaeopteryx, một hóa thạch từ 150 triệu năm trước, bậc cầu giữa khủng long và chim, với cả đặc điểm của bò sát và chim. Sự tiến hóa từ khủng long sang chim là dần dần, với nhiều bước nhỏ. Những loài khủng long có lông vũ ban đầu có thể lượn hoặc sử dụng cánh để giữ thăng bằng trước khi bay thực sự tiến hóa. Bay mở ra những cơ hội mới, thoát khỏi kẻ săn mồi, tìm kiếm thức ăn và khám phá môi trường sống mới. Trong khi những con khủng long khổng lồ biến mất, nhánh có lông vũ này đã sống sót và phát triển mạnh. Chim là những con khủng long song, một minh chứng cho sức mạnh biến đổi của tiến hóa. Bầu trời trở thành lãnh địa của chúng, và câu chuyện của chúng vẫn tiếp tục cho đến ngày nay. 66 triệu năm trước, một tiểu hành tinh khổng lồ đã va vào trái đất, chấm dứt sự thống trị của khủng long. Vụ va chạm đã gây ra các thảm họa toàn cầu, động đất, sóng thần và một đám mây bụi che khuất mặt trời, gây ra một cuộc đại tuyệt chủng. Khoảng 75% tất cả các loài đã biến mất, bao gồm khủng long, thần lăn bay và các loài bò sát biển khổng lồ. Nhưng thảm họa này đã tạo ra cơ hội. Động vật có vú, từng nhỏ bé và ẩn mình, bắt đầu phát triển mạnh. Bản chất máu nóng và khả năng thích nghi của chúng đã giúp chúng sống sót sau hậu quả khắc nghiệt. Khi khủng long biến mất, động vật có vú nhanh chóng đa dạng hóa. Một số trở thành động vật ăn cỏ, một số khác là động vật ăn thịt và một số quay trở lại nước. Các loài linh trưởng leo lên cây, đặt nền móng cho câu chuyện của chính chúng ta. Thời đại của động vật có vú đã bắt đầu, định hình lại các hệ sinh thái của trái đất. Tiến hóa không chỉ là về sức mạnh, nó là về sự thích nghi với sự thay đổi. Những loài sống sót nhỏ bé của kỳ khủng long sẽ tiếp tục thống trị hành tinh. Sự thành công của chúng đã mở đường cho các dạng sống mới, bao gồm cả chúng ta. Thảm họa và cơ hội là hai mặt của đồng tiền tiến hóa. Thế giới đã được biến đổi, và một chương mới đang diễn ra. Từ chợ tàn của sự tuyệt chủng, sự sống đã tìm thấy một con đường phía trước. Câu chuyện về động vật có vú chỉ mới bắt đầu. Trong số các loài động vật có vú, linh trưởng đã tiến hóa những đặc điểm độc đáo để sống trên cây. Bàn tay có khả năng nắm mắt hướng về phía trước và bộ não lớn hơn. Câu chuyện về loài người của chúng ta bắt đầu ở châu Phi, nơi tổ tiên của chúng ta tách khỏi tinh tinh khoảng 6 đến 7 triệu năm trước. Chúng ta có chung một tổ tiên với tinh tinh, khiến chúng ta trở thành anh em họ về mặt tiến hóa. Một cột mốc quan trọng là đi bằng hai chân, đi thẳng bằng hai chân, như đã thấy ở những loài hominin sơ khai như Lucy. Bàn tay tự do đã dẫn đến việc sử dụng công cụ. Homo habilis đã tạo ra các công cụ đá đơn giản, mở khóa các nguồn thức ăn mới và thúc đẩy sự phát triển của não bộ. Theo thời gian, các loài người đã tiến hóa bộ não lớn hơn và các công cụ tiên tiến hơn. Homo erectus đã kiểm soát lửa, và rồi châu Phi, người Neanderthal đã sống sót qua các kỳ băng hà và phát triển văn hóa. Homo sapiens xuất hiện khoảng 300.000 năm trước với ngôn ngữ, nghệ thuật và tư duy biểu tượng. Khả năng giao tiếp và hợp tác đã mang lại cho chúng ta một lợi thế độc đáo. Chúng ta đã lan rộng khắp toàn cầu, cạnh tranh với các loài người khác. Sự trỗi dậy của loài người đã đánh dấu một kỷ nguyên mới trong tiến hóa. Hành trình của chúng ta từ tổ tiên cổ đại đã định hình thế giới mà chúng ta đang sống ngày nay. Tiến hóa không chỉ là lịch sử, nó đang diễn ra ngay bây giờ, xung quanh chúng ta. Vi khuẩn phát triển khả năng kháng thuốc kháng sinh, côn trùng thích nghi với thuốc trừ sâu, và các loài phản ứng với những thay đổi môi trường nhanh chóng. Hiểu về tiến hóa kết nối chúng ta với tất cả sự sống và tiết lộ vị trí của chúng ta trong câu chuyện vĩ đại của tự nhiên. Chúng ta là một nhánh trên một cây gia đình rộng lớn, được định hình bởi hàng tỷ năm thay đổi. Kiến thức này mang lại sự khiêm tốn và kinh ngạc, nhưng cũng là trách nhiệm. Con người đã trở thành lực lượng tiến hóa mạnh mẽ nhất, làm thay đổi khí hậu và gây ra một cuộc đại tuyệt chủng. Chúng ta đang tia cành cây sự sống, thường là trước khi chúng ta hiểu những gì chúng ta đang mất. Câu chuyện về tiến hóa là một kim chỉ năm cho tương lai của chúng ta. Nó dạy chúng ta giá trị của đa dạng sinh học và sự cần thiết phải bảo vệ nó.
Bảo tồn sự đa dạng của sự sống không chỉ là về việc cứu động vật, đó là về việc bảo vệ sự sống còn của chính chúng ta. Chúng ta là loài đầu tiên hiểu về tiến hóa và là loài duy nhất có khả năng định hình tương lai của nó. Chúng ta có thể phá hủy, nhưng chúng ta cũng có thể bảo vệ. Sự lựa chọn là của chúng ta. Hãy là những người quản lý khôn ngoan của hành tinh chúng ta và tôn vinh di sản tiến hóa của chúng ta. Câu chuyện vĩ đại của sự sống phụ thuộc vào những gì chúng ta làm tiếp theo. Cuộc phiêu lưu tiếp tục với chúng ta.